Vietnam to create a free trade area with 55 partners. Thai expansion and prospects for Vietnam's retail industry. Hello, another week has just gone by, and here we are again on another episode of BizLine, brought to you by VTV International. I'm Dai Chang. We'll first take a quick look at the highlights of this week's news. A large free trade area will be opened between Vietnam and its 55 partners, including all G7 members and 15 members of the G20 group from now until 2020. Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc made this statement before more than 1,000 leaders from prestigious banks and investors at the 17th Asian Bankers Summit on May the 11th in Hanoi. The government leader voiced Vietnam's support for the conference's topic, New Breakthroughs. The Prime Minister told investors that Vietnam would go ahead with administrative reforms, improve business climate, and enhance competitiveness. This is the second time Vietnam has hosted the summit, which sees the participation of major banks from Asia and developed nations such as Standard Chartered, ANZ, and HSBC. Vietnam and the United Arab Emirates, or UAE, agreed to increase trade promotion activities, facilitate market access, and intensify ties between the Vietnamese and UAE chambers of commerce and industry. The information was announced during Deputy Prime Minister and Foreign Minister Pham Binh Minh's reception for visiting UAE Minister of Foreign Affairs and International Cooperation Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan in Hanoi on Wednesday. The move aims to raise two-way trade to $10 billion in the next few years from the current $6.2 billion. Deputy Prime Minister Minh also wished for more UAE investment in the areas of oil and gas, infrastructure, agriculture, climate change, metallurgy, renewable energy, construction materials, and halal food manufacturing, with the aim of making UAE the largest Middle East investor in Vietnam. The Vietnam Annual Economic Report 2016 was published on Tuesday morning by the Vietnam National University of Hanoi and the Australian Embassy. The eighth publication shows that domestic and international developments are posing a lot of problems to Vietnam, although the domestic economy shows signs of stability. The report envisages a 6% growth rate for the Vietnamese economy in 2016, while a more optimistic scenario puts economic growth at 6.5%. Therefore, researchers believe that the 6.7% set target by the National Assembly may be hard to be reached. Meanwhile, predictions for this year's inflation range from 4.2 to 5%. Experts reveal that new approaches to macroeconomic policies, administrative reforms, and internal connectivity will be the main momentum for the country's medium and long-term economic development and mean Vietnam would avoid the middle-income trap. According to the Ministry of Planning and Investment, so far this year, Vietnam attracted $6.8 billion in foreign direct investment, or FDI, an 85% increase compared with the same period last year. Since January, about 700 new FDI projects have been launched, worth $5.08 billion. Processing and manufacturing industries remain the most attractive investors, accounting for 76.2% of total FDI. 41 of 63 provinces and cities welcomed new FDI projects, with the highest investment of $1.59 billion seen in the northern port city of Haiphong. South Korea was the biggest investor, with $2.48 billion of investment recorded, followed by Singapore and Taiwan. China. At least four partly private banks in Vietnam, including Vietcombank and Vietinbank, are reportedly seeking the government's permission to increase their foreign ownership above the stipulated 30% cap. In a report on May the 8th, a news website Đầu Tư or Investment said AB Bank plans to raise its foreign holding to 49% from 30% at the moment, while Saigon Commercial Bank seeks to sell more than 50% to foreign investors. Vietinbank, the country's second largest lender by assets, said recently it could seek permission to hike foreign ownership from 27.75% now to more than 40%.
According to Deputy CEO of Vietinbank Bùi Như Ý, the bank and 9 other lenders are under pressure to increase their capital since they have been ordered to conform strictly to international norms for a 2-year trial period starting this year. The e-commerce website saw turnover increase by 45% last year and investment increased 30%. The significant statistics show great potential for e-commerce development in Vietnam. In the first 10 months, the country's 839 e-commerce websites reported sales of around $520 million compared with over $360 million in the same period in 2014. A recent survey of 105 websites by the Ministry of Industry and Trade's E-commerce and Information Technology Department found that 89% of the sites sell products and the rest services. Computers, smartphones, electronic and digital products and office equipment are the most popular items bought online. Despite the strong growth last year, e-commerce websites faced operational challenges. For instance, around 31% of them suffered from a lack of quality human resources. Now, exports of Vietnamese shrimp products are expected to experience a strong recovery in the first half of this year after it slowed down last year. The export value of shrimp in the second quarter could increase by 10% to $788 million against the first quarter, the Vietnam Association of Seafood Producers and Exporters, or VASEP, said. The total shrimp export value for this entire year was predicted to achieve on-year growth of 12% to $3.3 billion. According to VASEP, the U.S. remains Vietnam's largest shrimp export market, accounting for 24% of the total export value and boasting the highest growth rate for any market. The price of shrimp imported from Vietnam is higher than most of the competitors, such as Indonesia, India, Ecuador, Thailand, and China. Those are economic highlights from the past week. Up next, we'll talk about the current situation and prospects for the Vietnamese retail industry with the participation of Thai investors in our crosstalk. The France Casino Group has agreed to sell its majority holding in supermarket operator Big C Vietnam to Thailand's Central Group. With this deal, Thai investors now own the 4 largest retailers in Vietnam. In addition, the formation of the ASEAN Economic Community, or AEC, is expected to pave the way for further flows of Thai goods entering and even dominating the Vietnamese market. And in this edition of Crosstalk, we have the chance to talk with Ms. Vũ Thị Hậu, Vice Chairwoman of the Vietnam Retailers Association. Here we'll figure out the current situation and prospects for the Vietnamese retail market in the time to come. But first, let's take a look at the following clip. Vietnam's retail sector has experienced a boom in mergers and acquisitions, or M&A, over the last few years, with Thai investors now leading the game. Thai corporation Burley Shaka PLC, or BJC, has just acquired 42 convenience stores from Family Mart in Ho Chi Minh City and turned them into B-Smart. In early 2014, the tycoon also bought out the German cash and carry brand Metros in Vietnam. In the beginning of 2015, another Thai retail conglomerate, Central Group, also bought 49% stake of NKT, the owner of the Nguyen Kim electronics store chain. According to an unofficial report, Vietnamese people have spent a total of $8.3 billion importing Thai products in 2015, from salt to automobile. Fast and professional, Thai investors seem to know how to win Vietnamese consumers over, gradually expanding their foothold in the local retail market. Most recently, the Central Group has officially beat out other foreign and domestic rivals to purchase the Big C Supercenter chain in Vietnam. Saigon Co-op Mart, which made it to the last round, finally had to bow out. This has spurred the local wholesale and retail sector, causing insiders to question the future of the domestic retail industry in Vietnam.
tiên thì xin cảm ơn bà đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vừa qua thì dư luận cũng đã rất xôn xao về thương vụ mua lại Big C của tập đoàn Central Group ở Thái Lan. Trong cái cuộc chạy đua để mua lại cái siêu thị có nhiều điểm bán nhất tại Việt Nam này thì Sài Gòn Co-op cũng đã tham gia và cuối cùng thì cũng đã phải rút lui. Theo bà thì đâu là lý do vì sao mà các doanh nghiệp bán lẻ ngoại có thể thành công khi mà các doanh nghiệp trong nước lại không thể? Có thể nói là cái thương vụ mua bán Big C vừa qua ấy, thì cũng là một trong những cái điểm nóng của thị trường bán lẻ của Việt Nam. Sở dĩ mà Sài Gòn Co-op ấy, vào đến vòng cuối rồi nhưng mà lại không thực hiện được cái việc mua Big C thì nó cũng có hai cái nguyên nhân chính. Cái nguyên nhân chính thứ nhất ấy là cái cơ chế chính sách của mình chưa bắt kịp với cái sự biến đổi của thị trường. Ví dụ như Co-op mà muốn mua được Big C thì phải có được cái giấy chứng nhận đầu tư ra nước ngoài và phải chuyển được ngoại tệ ra nước ngoài. Cái việc đó là cái việc mà Co-op chưa được cấp cái giấy đó. Cái nguyên nhân thứ hai nữa là để mà mua được Big C thì phải đòi hỏi một cái lượng tiền rất là lớn. Lượng tiền lớn đó thì nó phải trên 1 tỷ đô la Mỹ chẳng hạn. Để mà huy động được cái tiền đó trong một cái khoảng thời gian theo quy định thì nó cũng rất là khó cho doanh nghiệp Việt Nam. Chính vì vậy mà Sài Gòn Co-op thì phải rút lui khỏi cái vòng cuối cùng. Số lượng các thương vụ thì cũng chứng tỏ sức hấp dẫn của thị trường bán lẻ Việt Nam đối với nhà đầu tư nước ngoài. Vậy thì theo bà, lý do tại sao mà thị trường bán lẻ của Việt Nam lại hấp dẫn đối với các nhà đầu tư nước ngoài như vậy, đặc biệt là các nhà đầu tư Thái Lan? Việt Nam là một nước đang phát triển và phát triển rất là nhanh. Đặc biệt là trong những năm gần đây thì cái phát triển về kinh tế của Việt Nam cũng đã vượt xa các nước trong khu vực. Ngoài ra cộng thêm là Việt Nam có một cái dân số đông và dân số ở cái độ tuổi tiêu dùng cũng rất là đông. Chính vì vậy đã tạo cái sức hút cho các nhà bán lẻ nước ngoài đầu tư vào Việt Nam. Việt Nam là một nước rất gần điểm mà tập kết hàng hóa của Singapore, là một trong những cái cảng hàng hóa lớn, và từ Singapore và về Việt Nam cũng rất là gần. Nó sẽ tạo điều kiện cho cái chi phí cho việc vận chuyển hàng hóa đến với Việt Nam. Thế thì các nhà bán lẻ đã ngắm đến Việt Nam từ rất lâu rồi. Sau đấy trầm lắng xuống vào những năm 12, 13 và đến 14, 15 lại nổi lên. Thế và đến thời điểm hiện tại thì cái sự hấp dẫn của bán lẻ Việt Nam vẫn đang trong cái thời điểm nóng, và đặc biệt là hấp dẫn nhất là bán lẻ của Thái Lan. Và rõ ràng là sau cái thương vụ thành công như vậy thì người Thái họ sẽ coi trọng việc đưa hàng hóa Thái Lan vào các cái chuỗi bán lẻ của Việt Nam và sẽ hạn chế sự xuất hiện của hàng hóa Việt Nam bằng việc là tăng mức chiết khấu đối với các hàng hóa này. Vậy thì liệu chúng ta có nên lo lắng về một tương lai không xa khi mà hàng hóa Thái Lan sẽ ngập tràn trên các kệ hàng hóa của các siêu thị tại Việt Nam không? Hàng hóa của Thái Lan đã sang Việt Nam từ cách đây nhiều năm lắm rồi. Nhưng mà ở những cái góc độ là hàng xách tay, rồi những cái hàng qua con đường tiểu ngạch, Big C mà rơi vào tay của Thái Lan thì đương nhiên hàng hóa Thái Lan sẽ là tràn ngập trên các quầy kệ của Big C. Lúc đó thì hàng Việt Nam sẽ chịu một cái áp lực cạnh tranh phải nói là rất là nặng. Thực trạng đó thì cũng đưa ra một vấn đề là với việc các cái nhà bán lẻ Thái Lan họ thâu tóm các cái chuỗi bán lẻ của Việt Nam, cũng như là việc Việt Nam gia nhập vào cộng đồng kinh tế ASEAN, cái hàng rào thuế quan và phi thuế quan đang ngày càng giảm dần. Và theo bà thì chúng ta nên giải quyết cái vấn đề bảo hộ đối với thị trường bán lẻ là như thế nào? Việt Nam đã có những cái ký kết, thứ nhất là ký kết về WTO, thứ hai là gần đây là các cái hiệp định về AEC rồi hiệp định TPP. Cái đó là những cái hiệp định mà nới lỏng mở rộng cho tất cả các cái thành phần kinh tế về thuế quan. Cái này là một cái quan trọng nhất. Các cái hàng hóa từ nước ngoài vào Việt Nam sẽ gần như là được bỏ hoàn toàn về chính sách thuế cho đến năm 2018. Thế do vậy là những cái hàng hóa mà gần Việt Nam nhất như là Thái Lan chẳng hạn, hoặc là các nước trong khu vực thì sẽ vào Việt Nam rất là nhiều. Trước đây là hàng nhập ngoại vào Việt Nam phải chịu những cái thuế suất về thuế nhập khẩu rồi thuế VAT. Thì sau này thì là cái thuế đó thì nó sẽ giảm đi rất nhiều và gần như là không có nữa. Thì hàng hóa nhập khẩu chắc chắn sẽ cạnh tranh và sẽ rẻ hơn. Vậy thì các biện pháp bảo hộ phi thuế quan có phải là phương án mà chúng ta tính đến không ạ? Nhà sản xuất trong nước cần phải có được những cái sự bảo hộ, bảo trợ hoặc là những cái hàng rào kỹ thuật của cơ chế chính sách của mình như thế nào đấy để cho sản xuất trong nước được phát triển. Nếu như các nhà sản xuất trong nước mà không được bảo hộ
hoặc là không được xem lại tất cả những cái chi phí, xem lại về chất lượng, rồi xem lại về cách tiếp cận thị trường, thì cái đó sẽ rất khó. Cheung's company has been distributing Thai products for years. According to Cheung, from the middle of 2015 till the present, his company's import of Thai products have increased by 50%. Hàng Thái nó chất lượng nó rất là tốt, nhưng mà giá thành thì hầu như là nó ngang bằng với hàng Việt Nam hoặc là nó có rẻ hơn nữa. In addition, Thai suppliers offer many preferential policies for their distributors in Vietnam, including preferential prices of up to 20% or support in advertising costs. Nếu mình mở các cái chương trình mà hội chợ giống như hội chợ hàng Thái Lan đó, thì bên công ty ở phía Thái Lan họ sẽ hỗ trợ cho mình một gian hàng là 1.000 đô. Thì nếu mà mình mở ra, mình không bán, mình vẫn có lợi nhuận về cái phần đó để làm chi phí quảng cáo này kia khác nọ, mình đỡ tốn kém rất là nhiều. This annual trade promotion program in Vietnam attracted the participation of about 200 Thai corporations. Called Top Thai Brands, the event aims to introduce the best Thai products, with quality being the most important factor. Các cơ quan quản lý nhà nước của họ cũng có những cái đường đi nước bước để hỗ trợ doanh nghiệp rất hiệu quả. Ví dụ như là tổ chức hoặc là hỗ trợ các cái hoạt động xúc tiến thương mại hết sức mạnh mẽ, mà trong khi đó thì hoạt động xúc tiến thương mại của Việt Nam nói chung và xúc tiến trên thị trường nội địa nói riêng thì chúng ta còn rất nhiều hạn chế. Cái điều này thì đặt ra cái câu hỏi về các cái sản phẩm của hàng Việt cũng như các nhà sản xuất Việt Nam phải đối mặt rất là lớn. According to statistics from the General Statistics Office, Vietnam imported over $8 billion of Thai goods last year, an increase of over 15% year on year. Diễn ra trong vài năm gần đây. Tuy nhiên thì tại sao các nhà đầu tư Thái Lan họ lại thành công đến như vậy ạ? Thái Lan cũng đã nghiên cứu về cái thị trường Việt Nam rất là lâu. Có thể nói thì là người Thái Lan người ta nắm được cái thị hiếu của người tiêu dùng Việt. Do vậy mà người ta phải tìm cách bằng được để người ta đưa hàng từ Thái Lan sang Việt Nam. Giá cả của hàng Thái Lan nếu như mà so sánh với cả các cái hàng nhập ngoại khác thì là hàng Thái Lan là một trong những hàng mà rẻ nhất. Đó rõ ràng là một cái sự đầu tư mà họ đã biết chắc họ sẽ thành công. Họ biết chắc và họ đi rất là đúng hướng. Vâng. Vậy thì đâu là nguyên nhân chính cho sự thất bại của các doanh nghiệp Việt Nam trong việc cạnh tranh với các doanh nghiệp ngoại như vậy? Tại sao họ lại để mất thị phần của mình vào tay các cái doanh nghiệp ngoại? Ở góc độ nhà bán lẻ thì chúng tôi cũng có thể nhận định như thế này. Thực ra cái chính sách bảo hộ của Việt Nam ấy luôn luôn là hỗ trợ và bảo hộ cho các nhà sản xuất hơn là bảo hộ cho các nhà bán lẻ. Và liên quan đến cái việc cạnh tranh trên sân nhà mà mình để mất trên sân nhà như thế thì nó lại dẫn đến một cái hệ lụy nữa là các nhà sản xuất hàng Việt cũng bị ảnh hưởng. Cầu nối không vững chắc, rồi sản xuất không vững chắc, sản xuất đình đốn vì không tiêu thụ được hàng hóa. Hàn Quốc là người ta rất là chú trọng đến nhà bán lẻ. Người ta biết là bán lẻ có tốt, có mạnh thì sản xuất mới tốt, mới mạnh được. Chính vì vậy mà nếu mà chỉ có bảo hộ cho sản xuất mà không bảo hộ cho bán lẻ thì cái đó cũng là một trong những cái mà làm cho nền kinh tế sẽ trì trệ và không phát triển được. Ngoài ra cái việc mà bán lẻ của Việt Nam ấy thì còn rất là manh mún và còn phát triển theo cái hướng gọi là tự phát. Thế thì một cái gì đấy mà nó tự phát, nó không theo một cái định hướng gì cả thì nó sẽ là như thế nào? Cụ thể tự phát ở đây mang nghĩa ý nghĩa. Mình có rất là nhiều các cái hệ thống bán lẻ đúng không? Thì các cái hệ thống bán lẻ đó là người tự người ta thành lập ra, rồi tự người ta đi vay vốn hoặc là vốn tự góp của các cổ đông để người ta thực hiện các cái công việc của cái chuỗi bán lẻ của người ta. Đấy là cái tự phát, chứ mình không có định hướng là gì, là phải có một cái quy hoạch tổng thể trong bán lẻ hoặc là một cái bộ ngành nào đấy là chỉ có trông vào cái bán lẻ thôi. Đấy thì cái đó mới là những cái mà mình cần phải bàn đến. Big C branded confectionery, food and other groceries from Thailand are now easily found in supermarkets. According to the company, which has been selling goods imported from Thailand for over 10 years, Thai businesses have adopted basic sales techniques such as buy one get one free or payment by instrument. Hàng hóa của Thái Lan sẽ vào Việt Nam rất mạnh trong
vòng 5 năm tới. Và bây giờ gần như là một cái lộ trình của họ đang ở trên đường cao tốc và họ chỉ cần tăng tốc thôi. Nhất là bây giờ là họ đã nắm trong tay các cái hệ thống phân phối. Khi có trong tay hệ thống phân phối thì cái sự thành công đó là chắc chắn. Vietnamese firms can no longer hide behind tariff barriers since the establishment of the ASEAN Economic Community. So they are facing real challenges from Thai competitors, especially in terms of groceries and confectionery. However, some say the penetration of Thai products will boost consumption and encourage Vietnamese businesses to rise to the challenge. Dù là các nhà đầu tư Thái nó có mua lại Metro Big C, nhưng cái lợi nhuận của họ vẫn là mục tiêu hàng đầu. Nếu như họ cảm thấy họ có thể mua được các sản phẩm từ Việt Nam với một cái giá cả, với một chi phí, với một chất lượng mà ngang bằng hoặc thậm chí hơn so với Thái và với giá rẻ hơn, thì chẳng lý do gì họ lại không mua từ Việt Nam thay bằng việc là mua từ Thái. Nên là tôi nghĩ cái quan trọng nhất vẫn là năng lực cạnh tranh. Trong câu chuyện này thì đâu là những cái lợi thế mà các nhà bán lẻ nội địa Việt Nam đang sở hữu ạ? Lợi thế của bán lẻ Việt Nam ấy, thì thường người ta hay nói là lợi thế sân nhà này, rồi tâm lý người tiêu dùng này, rồi tìm hiểu những cái thị trường của mình này. Mà cái đấy nó không phải là lợi thế nữa. Nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam ấy, thì người ta tìm hiểu cái đấy rất là kỹ. Khu vực này là cái dân cư, ở đây có cái tầm thu nhập thế nào, rồi ở đây sẽ bán được những cái loại hàng hóa gì. Thế thì rõ ràng những cái đấy nó không phải là thuộc lợi thế nữa rồi. Bán lẻ Việt Nam hiện tại là gần như là mất hết lợi thế. Vậy thì trong cái bối cảnh như vậy, việc mà liên kết giữa các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam cụ thể qua các cái thương vụ mua bán và sáp nhập hay là kết nối các doanh nghiệp bán lẻ thì liệu có phải là những cái giải pháp khả dĩ cho các doanh nghiệp bán lẻ nội địa không ạ? Trên thực tế thì bán lẻ Việt Nam thì nhìn nhận lại mà xem, Hà Nội thì còn Tổng công ty Thương mại, chuỗi bán lẻ Hypro, Tổng công ty Sài Gòn, Thương mại Sài Gòn, Mart thì cũng đã là 30% cho Nhật Bản rồi. Thế thì bán lẻ trong nước thì cũng chả còn là mấy. Thế và ngoài ra thì còn rất nhiều nhà bán lẻ nước ngoài đang dập dình chuẩn bị vào Việt Nam. Thí dụ như là Auchan của Pháp chẳng hạn, hoặc là Walmart của Mỹ chẳng hạn, là cũng đang rất là tìm hiểu rồi. Bán lẻ Thái Lan cũng vẫn đang tiếp tục với những cái chuỗi bán lẻ khác nữa. Vậy đây có phải là lúc mà chúng ta cần phải phát huy vai trò của hiệp hội ngành nghề ở đây không ạ? Hiệp hội các nhà bán lẻ. Nếu mà nói đến cái sự liên kết ấy, thì chúng tôi chỉ có liên kết ở cái góc độ thế này. Cùng chung một thị trường, cùng chung những nhà cung cấp, khai thác những cái lô hàng, rồi những cái hàng hóa để mình có được những cái giá tốt nhất để đưa ra thị trường. Chứ còn cái việc mà để liên kết với nhau hoặc là hợp tác với nhau để mà cùng kinh doanh thì nó cũng rất là khó. Những điều mà bà vừa đề cập đó là mối liên kết giữa các nhà bán lẻ với các nhà bán lẻ khác thì còn khá là yếu. Tuy nhiên thì ở Việt Nam, cái mối liên kết của các nhà bán lẻ với các nhà sản xuất hiện tại thì ra sao? Nhà bán lẻ phải có cái mối liên kết với nhà sản xuất để có được những cái hàng hóa tốt ra thị trường, có những cái chính sách giá cả tốt, rồi có những các cái chương trình khuyến mại tốt ra thị trường. Thế và nhà sản xuất muốn bán được hàng ra thị trường thì cũng phải thông qua nhà bán lẻ, và hai bên phải đi đến với nhau bằng những cái thương thảo hợp đồng. Và trên thực tế thì tôi thấy là những cái hệ thống siêu thị lớn ấy là người ta cũng đã làm được những cái việc đó. Và những hãng sản xuất lớn, những nhà sản xuất lớn, người ta cũng có những cái chính sách cho các cái chuỗi bán lẻ lớn. Despite being under the same corporation, these two supermarkets provide two different types of commodities. One has shelves full of made-in-Vietnam products, while the other sells mainly foreign imported products. Differentiating products for different customer groups is the chief strategy that this corporation is using to retain market share in the current climate of intense competition. Chúng tôi không chấp nhận hệ thống mất cái thị trường nội địa đã xây dựng nhiều năm. Thì chúng tôi đã có những cái rà soát lại và lựa chọn những cái vị trí nào phù hợp với cửa hàng loại gì, mô hình loại gì, và tổng số doanh thu bán hàng nội địa thì cũng cố gắng phấn đấu lên 40-50% là ở các khu vùng đô thị mới, vùng nông thôn. As for Vinmart, another big retail chain in Vietnam, a different strategy has been followed, which is market penetration. Each day, this retail chain opens 2 new convenience stores in new residential areas. In order to do that, Vinmart has had to build and retain customer trust by ensuring products' origins and quality. Chúng tôi cũng chủ động nguồn hàng bằng cách là hỗ trợ nông dân
tập huấn cho họ, đào tạo họ tham gia vào những cái quy trình sản xuất tiên tiến, ví dụ như là Việt Ghép, để chúng tôi có thể có những cái sản phẩm chủ động về nguồn hàng và an toàn. These are just two examples of many Vietnamese retailers who have actively found their own competitive strategies. Thì hiện nay là các doanh nghiệp Việt Nam đã có những cái bước chuyển rất là lớn, có thể nói là nỗ lực hết sức để có thể giữ vững được thị phần, cũng như là để phát triển và để cạnh tranh một cách bình đẳng, mặc dù chúng ta ở cái vị thế yếu thế hơn. Theo quan sát thì bà đánh giá cái điểm khác nhau nổi bật giữa chiến lược kinh doanh giữa các nhà bán lẻ nội địa và các nhà bán lẻ nước ngoài là gì? Trước hết phải nói đến cái chiến lược phát triển kinh doanh của bán lẻ nước ngoài. Bán lẻ nước ngoài người ta có một cái tầm nhìn rất là xa và người ta có những cái hoạch định để người ta thực hiện bằng được cái chiến lược phát triển của người ta đã đặt ra. Người ta có những cái chiến lược đối với các cái vùng sản xuất, cái liên kết vùng giữa nhà bán lẻ cho những cái nhà sản xuất. Thế còn nhà bán lẻ trong nước ấy, thì người ta cũng có thể là đặt ra được những cái chiến lược phát triển, nhưng mà do cái tiềm lực kinh tế hạn chế mà người ta không thể thực hiện được cái chiến lược phát triển đó. Thế rồi những cái liên kết vùng của bán lẻ trong nước cũng rất là yếu. Thế rồi cái hệ thống logistics nữa của bán lẻ trong nước cũng yếu. Do vậy là không thể có được những cái chính sách tốt từ các cái nhà sản xuất lớn, từ các cái hãng lớn. Ví dụ như là Ion của Nhật Bản vào Việt Nam chẳng hạn. Làm sao người ta lại nhìn đến một cái điểm mà bán lẻ trong nước lại không nhìn được. Ví dụ như trong thành phố Hồ Chí Minh người ta mở cái điểm ở rất xa trung tâm mà thu hút được người tiêu dùng đến đông như thế. Như bà cũng chia sẻ thì vấn đề mà tiếp cận vốn cho các cái doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam cũng là những cái trở ngại. Vậy thì chúng ta nên có những cái đề xuất như thế nào? Rất là cần đến vốn. Nếu như một nhà bán lẻ không có cái chính sách thanh toán tốt với nhà sản xuất thì anh không bao giờ anh mua được cái sản phẩm với giá tốt để anh đưa ra thị trường. Hoặc là anh không có vốn để anh mở rộng cái mạng lưới của anh thì anh không thể nào mà đến cái địa điểm mà anh ngắm đến. Thế cho nên là nhà bán lẻ cũng rất cần đến vốn, kể cả vốn dài hạn, vốn ngắn hạn và vốn lưu động. Gần đây thì Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng có những cái chương trình gọi là bình ổn giá và cũng cấp một cái lượng vốn bằng lãi suất bằng không cho các cái doanh nghiệp bán lẻ mà có uy tín. Cái đó cũng là một trong những cái tháo gỡ kịp thời cho nhà bán lẻ trong cái vốn vay lưu động. Các cái nhà đầu tư nước ngoài khi mà họ vào thị trường Việt Nam thì họ tập trung mở các cái siêu thị hay là các cái chuỗi phân phối ở những cái thành phố lớn. Vậy thì theo bà, việc mở rộng kinh doanh ở các cái thị trường khe hay là thị trường nông thôn có phải là một hướng đi cho các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam hay không ạ? Trên thực tế thì để mà mở một cái điểm bán lẻ thì nó đòi hỏi cũng phải là một cái chi phí nó rất là lớn. Và cái chi phí đấy bỏ ra thì phải có cái thu vào để bù lại cái chi. Thế thì thị trường bán lẻ của các vùng nông thôn của mình thì gần đây mới phát triển ở những cái khu đô thị. Chứ còn đi vào các cái vùng sâu, vùng xa mà không thể nào mà cái thu để bù được cái chi cả. Thế do vậy là bán lẻ Việt Nam nếu như mất thị trường ở trung tâm mà đi vào thị trường của các vùng nông thôn thì lập tức sẽ bị thua lỗ ngay. Nước ngoài người ta có thể chấp nhận là gì? Người ta có thể chấp nhận được lỗ 5-7 năm. Nhưng mà Việt Nam mình lỗ 1-2 năm là mình có thể là đi đến phá sản và đóng cửa. Vậy thì tóm lại, với tư cách đại diện của Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, bà có những đề xuất hay những kiến nghị gì để giúp các cái nhà bán lẻ Việt Nam có thể tăng sức cạnh tranh của mình và giúp ổn định cái thị phần ở trong nước? Bán lẻ Việt Nam rất cần đến những cái sự hỗ trợ của chính phủ rồi của các cơ quan quản lý nhà nước để cho bán lẻ Việt Nam phát triển. Và hơn lúc nào hết thì bán lẻ trong nước phải cần đến một cơ quan chủ quản cầm chương chính cho cái bán lẻ trong nước. Bởi vì bán lẻ nó là một cái cầu nối giữa sản xuất và tiêu dùng. Cái cầu nối đó mà có được vững chắc thì cái sản xuất mới có thể thoát đi được. Bởi vì anh sản xuất ra mà anh không có cái cầu nối đấy để đưa cái sản phẩm hàng hóa ra thị trường, đúng là sản xuất sẽ bị đình trệ. Cảm ơn bà đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. In the context of global integration, Vietnamese retailers cannot avoid tough competition and must accept the stakes of losing market share as part of the process of transforming business. Besides the multiple threats that have been mentioned here in our program, Vietnamese consumers will be the first to benefit, while ultimately domestic retailers may need to constantly adjust their business strategies to be able to survive.
And that's all we have for now for this edition of BizLine. Thank you so much for joining us. Remember to catch us online at btv4.vn or our YouTube channel at btv4go. Once again, thank you so much and goodbye for now.